chào các cô chú, anh chị và các bạn. Những hình ảnh này là chỗ cầu Bông, quận Bình Thạnh. Cây cầu trọng yếu nối liền hai vùng Đa Cao và Bà Chiểu của Sài Gòn xưa. Đây là cây cầu Bông mới, được xây dựng lại ngay vị trí cũ, khánh thành vào tháng 6 năm 2014. Con đường cô chú anh chị đang nhìn thấy là đường Lê Văn Việt Gia Định, mới được trả lại tên cũ từng có trước năm 75 vào ngày 16 tháng 9 năm 2020, nhân lễ giỗ lần thứ 188 của Đức Tả Quân Lê Văn Việt. Việc trả lại tên con đường này đáp ứng nguyện vọng của người dân và thể hiện sự ghi nhận của hậu thế trước những công lao to lớn của Đức Tả Quân với vùng đất Sài Gòn Gia Định và toàn vùng Nam Bộ khi xưa. Hôm nay Sài Gòn Mãi Nhớ mời cô chú anh chị cùng đi dạo và thăm lại lăng Đức Tả Quân Lê Văn Việt, hay còn gọi là lăng ông Bà Chiểu, tọa lạc ngay góc đường Lê Văn Việt, Phan Đăng Lưu, Chi Lăng cũ, thuộc quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh nha. Trên đường đi đến lăng ông thì chúng ta cũng sẽ có dịp nhìn ngắm lại những hàng quán, phố xá và các địa điểm lưu dấu xưa trên con đường này. Đây là trụ sở Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng cửa khẩu cảng thành phố Hồ Chí Minh. Đường Lê Văn Việt này dài khoảng hơn 900 mét, trải dài từ cầu Bông đến ngã ba Phan Đăng Lưu, Chi Lăng cũ. Ngôi trường Trung học phổ thông Võ Thị Sáu này từng là trường nữ trung học Lê Văn Việt ngày xưa. Phía đối diện là bệnh viện quận Bình Thạnh, hiện đang có rất đông người đến khám chữa bệnh. Nhà thờ Thánh Giuse 107/8 Lê Văn Việt, phường 3, quận Bình Thạnh. Cao ốc văn phòng Cienco 6, 127 Lê Văn Việt, phường 3, Bình Thạnh. Đây là ngã ba Lê Văn Việt Vũ Tùng, là đường Châu Văn Tiếp cũ. Chỗ này từng là trụ sở của trường cán bộ thành phố Hồ Chí Minh. Trường Trung học cơ sở Trương Công Định, quận Bình Thạnh, 131 Lê Văn Việt. Khuôn viên trụ sở Ủy ban Nhân dân quận Bình Thạnh chỗ này là dinh tỉnh trưởng tỉnh Gia Định hồi xưa.
Đã tới lăng Đức Tảo Quân Lê Văn Duyệt rồi đây cô chú anh chị. Đây là cổng phía đường Phan Đăng Lưu, Chi Lăng cũ. Khuôn viên rất rộng rãi, mát mẻ. 4 cổng và hàng rào xung quanh đã được thành phố tôn tạo, sơn lại màu nâu đỏ theo nguyên gốc vào năm 2020, nên nơi này giờ đây khá khang trang, đẹp đẽ. Lăng Ông đã được công nhận là di tích lịch sử văn hóa cấp quốc gia vào năm 1988. Đức Tảo Quân Lê Văn Duyệt là một trong những vị khai quốc công thần thời nhà Nguyễn. Ông đã từng 2 lần làm tổng trấn Gia Định Thành trong đời vua Gia Long và vua Minh Mạng. Khu di tích Lăng Ông được xây dựng trên một trục thẳng gồm nhà bia, lăng mộ, đền thờ, có tiền điện, trung điện, chánh điện theo hướng từ cổng chính từ đường Vũ Tùng đi vào. Do mình đi từ phía cổng đường Phan Đăng Lưu vào nên sẽ gặp khu vực đền thờ trước. Nơi đây từ xa xưa đến giờ đã là một địa điểm tín ngưỡng, một điểm đến tâm linh của người Sài Gòn Gia Định và người Nam Bộ. Tiền điện được xây dựng theo kiểu nhà ba gian truyền thống với khung nhà bằng gỗ, lợp ngói. Trung điện là nơi thờ bà Dị và hình thờ của Tảo Quân Lê Văn Duyệt. Đây là chánh điện, nơi có tượng thờ của Đức Tảo Quân bằng đồng. Đức Tảo Quân Lê Văn Duyệt sinh năm 1764 ở tỉnh Định Tường, nay là tỉnh Tiền Giang. Ông có công lớn trong việc xây dựng và bảo vệ vùng đất phương Nam, chăm lo việc đào kênh, đắp lũy, xây thành, mở rộng giao thương. Tài năng và công đức của ông được người dân Nam Bộ hết lòng tôn kính, coi ông như một vị thần. Ông là người dân xớ đào kênh Vĩnh Tế, giúp giao thông đường thủy thuận lợi và củng cố thành Bát Quái để tăng cường phòng thủ chống xâm lược. Khi tà thế vào năm 1832, Đức Tảo Quân được an táng tại mảnh đất này. Đây là gian phòng trưng bày hình ảnh toàn cảnh Lăng Ông. Kế bên có lối đi vào chỗ xin xăm, nhưng vì mình không có nhu cầu xin xăm nên mình không ghé qua. Từ đền thờ đi thẳng về phía trước là khu lăng mộ, được bao bọc trong tường thành hình chữ nhật. Mộ của Tảo Quân Lê Văn Duyệt từng bị vua Minh Mạng cho san bằng vào năm 1835. Đến năm 1841 được vua Thiệu Trị cho đắp lại,
và đến năm 1848 được vua Tự Đức cho đắp lại cao rộng thêm và lập một đền thờ gồm 3 gian nhà nhỏ. Từ năm 1914 đến 1937, quần thể Lăng Ông được xây dựng hoàn chỉnh và có hình dáng như bây giờ. Nằm song song với mộ ông là mộ của chánh thất Tảo Quân phu nhân Đỗ Thị Phận. Phía trước lăng mộ là văn bia. Bên trong có tấm bia đá ca ngợi công đức của Đức Tảo Quân Lê Văn Duyệt đối với triều đình và nhân dân. Những bức tranh khảm sành sứ từ xa xưa vẫn còn được gìn giữ nguyên vẹn ở di tích này, với nét đẹp cổ kính và đậm chất nghệ thuật đặc trưng thời nhà Nguyễn. Căn nhà này là nhà khánh tiết, dành để tiếp đón những đoàn khách, những vị khách VIP đến viếng thăm Lăng Ông. Đây là cổng phía đường Trịnh Hoài Đức. Chỗ này có nhiều cây cổ thụ có gốc rất to. Cây thốt nốt đôi này có lẽ cũng đã được trồng cách đây rất lâu năm. Gần chỗ nhà văn bia, sát phía đường Lê Văn Duyệt cũng có một cây cổ thụ rất khổng lồ. Thân cây chắc phải 3-4 người ôm mới hết. Đây là cổng phía đường Vũ Tùng, được Ủy ban Nhân dân thành phố cho phục dựng lại cổng Tam Quan theo hình ảnh tư liệu trong đợt phục dựng cổng và tôn tạo hàng rào di tích vào năm 2020. Hai bên lối vào phía cổng này có trưng bày 2 ụ súng thần công. Đây là giấy chứng nhận di tích lịch sử văn hóa cấp quốc gia. Có thể thấy, trải qua bao thăng trầm biến cố cùng 5 tháng thời gian, những giá trị lịch sử vẫn còn nguyên đó, không hề bị lu mờ phai nhạt. Đền thờ và lăng mộ
của Đức Tảo Quân Lê Văn Duyệt, thành hoàng của đất Sài Gòn gia định, vẫn luôn có người chăm sóc, hương khói quanh năm. Cảm thấy thật ấm áp khi di tích Lăng Ông Bà Chiểu ngày nay đã trở nên khang trang đẹp đẽ, và tên ông cuối cùng cũng đã được trả về nơi chốn cũ. Sài Gòn Mãi Nhớ xin được kết thúc video ở đây. Cảm ơn các cô chú, anh chị và các bạn đã dành thời gian xem qua video này. Mến chào, tạm biệt.